Lần dở những trang sách sử, chúng ta thấy Tây Ninh từ thuở khai mở bờ cõi, vốn là vùng núi rừng tiền tiêu của Tổ quốc. Đây cũng là vùng đất mà nhiều vị tướng của các triều đại phong kiến chọn làm nơi đặt căn cứ để chống giặc ngoại xâm. Đây cũng là căn cứ cho những cuộc khởi nghĩa kháng Pháp, mà tiêu biểu là các cuộc khởi nghĩa của Lãnh Binh Tòng, Lãnh Binh Cát và Trương Quyền. Từ những năm 30 của thế kỷ trước, người chiến sĩ Cộng sản đã dựa vào địa thế hiểm trở của vùng rừng núi này để hoạt động. Đến những năm 40, khi phong trào cách mạng Tây Ninh đi đến giai đoạn củng cố và phát triển, xây dựng lực lượng vũ trang, tỉnh ủy Tây Ninh đã quyết định chọn vùng Trà Vong làm căn cứ địa cho tỉnh, tiền thân của căn cứ Dương Minh Châu nổi tiếng sau này. Kính thưa quý vị và các bạn, trong hai cuộc kháng chiến thì những khu rừng già ở Tây Ninh đã trở thành những chiến khu bất khuất của nhân dân ta. Và một cái gai trong mắt không thể nhổ của quân Mỹ Ngụy chính là căn cứ chiến khu Dương Minh Châu. Ngày nay thì đa phần diện tích của chiến khu xưa đã nằm dưới lòng hồ Dầu Tiếng. Thế nhưng đã có một khu di tích lịch sử của căn cứ nằm cạnh bên bờ hồ được hình thành. Ngay bây giờ xin mời quý vị hãy cùng với Tấn Nga khám phá địa điểm này nha. Điều trùng hợp nhưng có sự linh thông huyền bí giữa những thế hệ chống giặc ngoại xâm là những cánh rừng Trà Vong, nơi cũng từng được một vị tướng tài thời nhà Nguyễn là ông Huỳnh Công Giảng, một trong ngũ hổ tướng Tây Ninh, chọn làm căn cứ chống giặc. Trà Vong là một cái tên rất quen thuộc với người Tây Ninh. Đến giữa năm 1948, căn cứ Trà Vong đã có đầy đủ chức năng của một thành lũy kháng chiến như chức năng bảo vệ, chiến đấu, hành chính, công xưởng công binh, sản xuất nông nghiệp, đào tạo, huấn luyện. Ngày nay, khi đi thăm di tích căn cứ Dương Minh Châu, chúng ta khó hình dung đến sự rộng lớn và sinh động của khu thánh địa kháng chiến này. Để tưởng nhớ đến vị trí thức yêu nước, cũng là chiến sĩ cách mạng Dương Minh Châu, vị chủ tịch Ủy ban Hành chính tỉnh Tây Ninh đầu tiên đã hy sinh năm 1947, tỉnh ủy Tây Ninh quyết định đổi tên căn cứ Trà Vong thành căn cứ Dương Minh Châu. Kể từ đó, cái tên căn cứ Dương Minh Châu bắt đầu trở thành nỗi ám ảnh với quân địch. Từ năm 1951, từ một căn cứ kháng chiến của tỉnh, căn cứ Dương Minh Châu đã được nâng cấp thành căn cứ kháng chiến của miền khi cơ quan trung ương cục miền Nam, Bộ Tư lệnh từ chiến khu D cũng dời về vùng rừng núi này. Căn cứ trở thành một hành lang chiến lược ra trung ương, xuống đồng bằng Nam Bộ và sang Campuchia. Chiến khu Dương Minh Châu đã đóng góp to lớn vào chiến công đánh thắng thực dân Pháp. Đến năm 1962, chiến khu được mở rộng, bao gồm cả Bắc Tây Ninh và một phần các huyện Bến Cầu, Gò Dầu, Trảng Bàng, chiếm đến 2/3 diện tích Tây Ninh.
Từ một khu vực chỉ có vài trăm dân thời kháng chiến chống Pháp, căn cứ Dương Minh Châu đã bao bọc, chở che đến 85.000 dân và đã trở thành thánh địa kháng chiến, một cái gai không thể nhổ bỏ trong mắt kẻ thù. Đã có rất nhiều trận đánh, trận càn tìm và diệt các cơ quan đầu não kháng chiến thuộc căn cứ Dương Minh Châu. Tiêu biểu nhất là cuộc hành quân quy mô lớn như là cuộc hành quân Junction City. Hàng loạt chiến lược quân sự của Mỹ trong chiến tranh Việt Nam như là chiến tranh đặc biệt, chiến tranh cục bộ, Việt Nam hóa chiến tranh đã bị phá sản bởi căn cứ Dương Minh Châu cũng như các chiến khu khác. Tất cả các cuộc hành quân, những trận càn đó đều bị quân và dân ta đánh bại. Kính thưa quý vị và các bạn, trong chiến dịch Hồ Chí Minh, căn cứ Dương Minh Châu đã trở thành một trong những nơi tập kết của quân chủ lực tiến công giải phóng Sài Gòn. Trên thế tiến công thần tốc thì quân dân của Dương Minh Châu đã cùng với quân dân của Tây Ninh tự giải phóng mình, góp phần vào thắng lợi của kháng chiến chống Mỹ, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4 năm 1975.